Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh tiêu, một món bánh mà mình nhận được rất là nhiều yêu cầu luôn. Làm thì đơn giản, không có khó. Các bạn xem kỹ video là sẽ thành công ngay món bánh tiêu ngon cho cả nhà thưởng thức liền. Bây giờ thì cùng xem video với mình luôn ha. Ở đây là mình dùng 2 chén bột mì đa dụng 300g. Các bạn dùng hiệu nào cũng được hết. Và bên đây là 100g sữa chua đó, mình thêm vào nước ấm để cho nó ra 200ml. Men khô mình dùng 1 muỗng cà phê, đây là men ngọt, loại men làm bánh mì thì các bạn mua trong kênh mình luôn. Chút xíu muối, 3 muỗng canh đường, mè trắng chút mình phủ bánh. Rồi bây giờ sẽ cho 3 muỗng canh đường vào thao nè, thêm muỗng cà phê men, kết hợp với 200ml gồm có sữa chua và nước ấm, trộn đều lên. Các bạn nhớ là nước ấm nhẹ nhẹ thôi ha, chứ không phải là nước nóng sẽ làm chết men, bánh sẽ không nở được. Còn nếu mà không thì mình để sữa chua cho nó nguội rồi mình pha nước lọc bình thường cũng được nữa. 2 chén bột mì đa dụng cho vô luôn nè, trộn đều lên. Mình làm hôm nay kết hợp với sữa chua sẽ giúp cho bánh nhanh nở và cái lớp bột nó xốp mềm, ăn nó sẽ ngon hơn các bạn làm với sữa tươi. Cho muối vô sau cùng để cho men của mình hoạt động tốt. Cuối cùng là các bạn trộn sơ cái ha. Sau đó mình dùng tay mình nhồi bột cho nó quyện thành khối, chứ trộn thì nó không được đều quá. Nhồi thì mình không có cần phải nhồi kỹ nha, nhồi cái mình gập bột để cho nó mịn và nó quyện là được rồi. Đậy kín lại rồi cái mình để mình ủ bột. Bột có men thì cũng nhanh lắm, ủ khoảng 1,5 tiếng đồng hồ là nó nở à. Mình ủ 1,5 tiếng đến nó nở gấp đôi là bột của mình nó đạt. Bây giờ mình sẽ lấy nó ra. Các bạn thấy cái phần bột nó sẽ hơi mềm ẩm chút thì bánh ra nó mới ngon, chứ đừng có khô quá. Phủ chút xíu bột khô để mình dễ sơ sơ lại một cái ha, không cần phải nhồi kỹ nha. Rồi bây giờ sẽ chia bột luôn. Bột nó hơi mềm nhưng mà đừng có phủ bột khô nhiều, bánh nó cũng không ngon. Mình sẽ chia ra xong thì mình sẽ lợn từ bên ngoài vào trong. Nó hơi mềm mềm chút, chỉ cần thấm tay vào trong cái phần bột khô một chút là các bạn làm được à. Mình chia sẻ rất là chi tiết và kỹ, các bạn xem từ từ rồi cái làm theo sẽ thành công ha. Bây giờ mình phủ mè lên. Cái bột nó ẩm nên là nó dễ bám mè lắm. Còn các bạn phủ bột khô nhiều là nó không bám mè được nhiều thì bánh ra nó không ngon. Mình phủ mè trước một chút rồi cái mình hãy cho cái bột khô lên mình cán. Đây bây giờ sẽ cho bột khô lên nè để cán nè. Nhớ là phủ mè trước ha, chứ không thôi là nó không bám mè, chút các bạn chiên nó bị bung ra hết trơn à. Cán sơ qua một cái là mình thấy nó dẹp ra. Đây cái lúc cán này nè, các bạn thích cái bánh của mình nó có ruột thì mình cán vừa vừa. Còn thích mà cái bánh của mình nó bọng nó mỏng ruột thì mình cán mỏng luôn ha. Đây mình cán cái bánh này nó sẽ có ruột nè. Cái bánh mà càng mỏng là bên trong nó bọng, nó rỗng ruột. Chuẩn bị dầu thì các bạn để ở mức lửa trung bình. Dầu vừa nóng sôi là mình thả bột vô, chứ không để cho nó sôi nhiều. Sôi nhiều quá nó nở không kịp Mình sẽ múc cái nước dầu sôi đó, mình tưới lên bánh liền nha. Đây là cái bước giúp cho bột của mình nó nở nè. Nếu các bạn không tưới lên liền nó nổi lên trên mặt nó không nở. Mình tưới chút xíu thì mình thấy nó vàng đều là mình nghỉ tưới. Bây giờ sẽ vớt bánh lên được rồi, cho nó ráo dầu. Mình thả tiếp cái miếng bột thứ hai vô. Thì nếu mà chiên bán các bạn thường không có tưới dầu đâu, mà sẽ làm cái cách này. Cho bánh vô là mình đè đè nó xuống vậy nè, thì nó sẽ gặp dầu nóng, nó cũng nở lên và các bạn sẽ trở liên tục luôn. Và còn làm ở nhà muốn cho nó kỹ hơn thì các bạn cứ tưới dầu đi. Mình thấy cái cách tưới dầu là nhanh nhất luôn Dù là mới làm lần đầu các bạn vẫn áp dụng thành công. Còn cái cách mà làm giống như người ta bán thì phải mà trở không đều là bánh nó cũng không nở đều nữa. Mình cứ tưới vậy là nó nở đều.
Sau khi bánh vàng đều vừa mắt á, thì mình cứ vớt nó lên rồi để cho nó ráo. Các bạn chiên cái nào á, áp dụng giống vậy đi, mỗi cái nó đều nở hết luôn ha, 10 cái như một luôn, không hề bị chai đâu. Cứ tưới dầu và nhớ là để ở mức lửa trung bình, không để lửa cao quá mà cũng đừng có thấp quá. Để lửa áp quá nó chưa kịp nở mà cái bánh nó chín á. Đây, các bạn thấy cái bánh nhìn ngon ha, nó nở đều luôn á, nó căng phình luôn. Làm bánh với men á, thì nó sẽ dễ hơn làm với bột nở một chút. Làm bột nở á, thì các bạn chú ý nhất chính là cái bước mà mình nhồi, không có nhồi nhiều. Nhồi nhiều quá bánh nó cũng xẹp. Và chiên mà tưới dầu không đều á, nó cũng không nở đều nữa. Bây giờ mình vớt lên ha. Sau khi mà để cho nó ráo dầu á, thì các bạn hãy cho nó qua bên cái dĩa, thì bánh nó sẽ phình to, nó không có bị xẹp. Bánh mình làm xong rồi nè, bao nhiêu cái nó cũng căng phình, nó không hề bị xẹp luôn á, nó tròn vo ha, nhìn thấy cưng quá chừng luôn á. Cục bột cán nhỏ thì ra cái bánh nhỏ, còn cục bột mà các bạn cán mỏng á, thì nó sẽ ra cái bánh to hơn. Đó, nó mềm á, kết hợp với sữa chua thì lớp bột của mình thấy ngon hơn, nó mềm và nó ẩm cái bánh hơn, chứ nó không bị khô. Bánh nào cũng nở hết. Bánh tiêu thì mình thấy cũng không khó đâu, chủ yếu là cái bước chiên. Chiên thì các bạn nhìn nó, mình xem cho kỹ là mình làm thành công chứ không có gì khó ha. Đó, hấp dẫn. Làm ra cái bánh mà nó nở phình thành công thì các bạn cũng vui. Còn làm mà nó chai mà nó xẹp lép làm xong cái làm biếng ăn luôn á. Nên là mình chia sẻ kỹ dữ lắm luôn. Bột ở bên trong có rễ tre luôn nè, xốp và có cái phần ruột chứ không phải là nó bọng tới nó rỗng luôn. Mình thích ăn cái bánh có ruột ruột vậy nè, ở bên trong nó mềm mềm ngon hơn. Bánh vừa hấp dẫn mà vừa đơn giản nữa, chỉ cần một hũ sữa chua là các bạn đã làm được cái món bánh ngon rồi. Có nhiều bạn không tìm mua được men thì mời các bạn bấm vào phần mô tả video kênh, mình có để đường link men khô men ngọt thì các bạn bấm vào mình mua ha, mua của Shopee. Bánh rất là mềm, không hề bị chai, cũng không cứng nữa. Mình thích làm với men khô hơn là làm với bột nở. Men nó có mùi thơm, kết hợp với sữa chua giúp cho nó tăng thêm cái mùi thơm cho bánh, và cũng như giúp cho men của mình nó hoạt động tốt hơn nữa đó. Và bây giờ thì mình cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Và mua thêm nhiều sản phẩm hơn thì mời các bạn bấm vào ảnh kênh, chuyển đến cửa hàng, lựa chọn và mua ủng hộ mình nha. Nếu như có góp ý hay là yêu cầu thêm món gì thì để ở phần bình luận. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.